Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm làm video chia sẻ cách làm mì bằng tay. Với cách làm này mình có thể áp dụng để mình làm mì Ý nè ha, mì Tàu và mì ramen luôn. Thì cách làm không có khó, chỉ hơi cực cái lúc là mình cán bột tại mình không có dùng máy đó. Và Diễm thấy là cái sợi mì nó ngon hơn là mình làm bằng máy luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món mì bằng tay này với Diễm nha. Diễm sẽ quay video chia sẻ lại cách làm mì Tàu ha. Thì nếu mà làm mì Tàu thì mình phải cần nước tro tàu. Nước tro tàu thì mình tìm mua trong cái tiệm của châu Á thì nó sẽ có nhiều hơn. Nếu mà mình không có nước tro tàu thì mình có thể sử dụng muối nở, hay ở Việt Nam còn gọi là thuốc tiêu mặn, thường bán trong những cái tiệm làm bánh hoặc là nhà thuốc Tây á. Thì muối nở mình phải nướng nó lên, mình sử dụng thường cũng được nhưng mà nó sẽ không có cái tác dụng bằng mình nướng. Thì mình cho vào cái tờ giấy nướng bánh hoặc là giấy nhôm, sau đó mình cho vào lò nướng mình đặt ở rãnh giữa của lò, cho vào rồi mình mới bật lò nha. Thì bật lò lên Diễm để là 2 lửa trên và dưới, không bật quạt, nhiệt độ là 120 độ C, 250 độ F, và mình sẽ nướng cái muối nở này trong vòng 60 phút nha. Diễm cũng có chia sẻ cái cách mình nướng muối nở ở 100 độ C nhưng mà Diễm thấy nó không đủ. Diễm đã thử với 120 độ C thì Diễm thấy cái chất lượng của cái muối nở nó giống như là 100% như là mình sử dụng cái nước tro tàu luôn. Thì cái này là sau 60 phút nè, mình thấy cái muối nở bây giờ nó nhuyễn, nó mịn và nó rất là khô ráo. Mình để cho nó nguội ha, sau đó mình cất vào trong một cái hũ sạch mình để đó, và khi làm mì mình lấy ra mình dùng thôi, rất là tiện. Bây giờ mình bắt đầu làm mì nha. Thì Diễm sử dụng bột mì ở đây là 250g. Mình dùng bột mì đa dụng cũng được, hay là bột bánh mì cũng được. Thì ở đây Diễm dùng cái bột mì này nó có cái protein là 12g, là 12%. Mình thích gia nhiều thì mình sử dụng bột mì có cái protein cao. Về chất lỏng thì Diễm sẽ dùng một cái trứng gà. Thì cái trứng này Diễm cân không có vỏ là được 60g. Và mình sẽ đông nước vào. Thì mình đông lượng nước làm sao cho trứng cộng với nước là 120g. Còn nếu mà mình không có sử dụng trứng thì mình sẽ cân là 110g nước. Diễm cho vào 2g muối là 1/2 muỗng cà phê. Nếu dùng nước tro tàu thì mình sẽ xài là 6g. Còn nếu mà mình dùng muối nở là mình sẽ xài 2g, là khoảng 2/3 muỗng cà phê. Mình khuấy lên cho thật là đều ha. Và sau đó mình mới cho vào bột. Thì cho vào bột mình dùng đũa mình khuấy, mình cho thiệt là chậm, mình đừng có nên cho nhanh. Cho từ từ như vậy thì giúp cái hỗn hợp chất lỏng nó hòa rất là đều vào với bột. Đó, mình cho và mình trộn thật là đều tay. Khi mà mình thấy là không còn cái bột khô nữa đó. Đó, mình trộn lên mình thấy nó đã thấm đều hết. Và bây giờ mình sẽ nhồi bằng tay. Thì nhồi cái bột này mình không có cần phải nhồi lâu. Mình chỉ cần đầu tiên mình bóp lại cho nó kết dính thành một khối. Và Diễm lưu ý là cái bột này nó sẽ rất là khô nha. Tại vì nếu mà mình làm nó mềm quá thì cái lúc mà mình cắt ra mì nó bị dính và nó bị đóng cục lại, không có ra được cái sợi mì. Đó. Quan trọng là mình bóp cho cái bột khô nó kết dính lại tạo thành một khối. Thì cái thời gian chắc khoảng chừng 1 tới 2 phút Đó, mình nhìn bột như vậy thì rất là đạt. Thì lúc này mình mới lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại cho thiệt là kín nha. Và mình để cho nó nghỉ trong vòng 30 phút. Sau 30 phút thì Diễm mở cái cục bột này ra và Diễm nhồi sơ. Mục đích của cái việc nhồi sơ này là giúp cho những cái bột khô còn bên ngoài nó thấm đều lại trong cái khối bột. Mình nhồi chút cũng khoảng 1 phút Đó, khi mà mình thấy nó thấm đều, không có cần mịn ha. Thì bây giờ mình tiếp tục mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại và mình để cho bột nó nghỉ thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút thì mình thấy khối bột của mình bây giờ nó đã không có còn khô nữa. Mình cầm mình thấy nó mịn và nó mềm hơn. Bây giờ mình nhồi sơ lại cho cái cục bột của mình nó được mịn. Thì cái bột nó có cái phần bên dưới nè, mình sẽ lật nó lên. Và mình cứ dùng tay đó, mình miết như vậy nè, khoảng chừng 1 phút không có cần lâu ha. Thì là mình miết khoảng 45 giây mình dỡ lên, mình thấy cái bột của mình nó mịn và nó không còn cái phần bột khô.
Đó, còn ở bên dưới thì nó như vậy á, không có sao hết. Thì bây giờ á, mình tiếp tục mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình bọc lại cho thiệt là kín nha. Và mình để nó nghỉ ở nhiệt độ phòng ít nhất là 1 tiếng, và từ 3 tới 4 tiếng cũng được. Diễm thấy càng lâu sẽ càng ngon. Bột này Diễm để nghỉ 3 tiếng nè. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra và mình chia bột làm 4 phần bằng nhau. Mình nên chia nhỏ nhỏ thì mình cán á, nó đỡ cực hơn, tại vì bột này nó hơi cứng. Mình chia làm đôi, mình bọc lại cho bột nó không bị khô nha. Cái cục này Diễm cũng chia ra làm đôi luôn. Mình nắn bột ra cho nó dài dài á, thì mình cán nó sẽ dễ hơn. Bột để bên ngoài mình lưu ý là mình luôn bọc lại cho kín ha, tránh cho bột nó bị khô. Đó, Diễm nắn cái viên bột ra cho nó dài dài tí xíu, rồi mình dùng cái cây cán bột nè, mình cán làm sao cho bột nó dài ra là được. Thì cán lúc này nó sẽ rất là cứng nha, Diễm lưu ý. Mình cán miếng bột cho nó khoảng có độ dày khoảng cỡ 0,5 tới 1 cm á, thì mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm á, mình để nó ở đây cho nó nghỉ tí xíu, rồi mình lại tiếp tục cán những cái cục bột còn lại á. Tại vì nếu mà mình cán liên tục á, thì cái bột nó sẽ rất là cứng, khó cán lắm. Mình nên để cho nó nghỉ thì nó ít co giãn và nó sẽ mềm hơn. Sau khi mà cán hết rồi á, thì Diễm sẽ lấy cái miếng bột mà mình đã cán lúc đầu tiên á. Bây giờ mình cán mỏng ra để mình làm mì. Lưu ý là luôn đậy bột tránh bột bị khô nha. Đó, mình cứ cán theo cái chiều dọc của nó thôi. Quan trọng là nó sẽ dài ra, thì nó càng dài thì cái sợi mì của mình nó sẽ dài hơn. Nếu mà cán một chút xíu mình thấy cứng thì mình cứ dỗi miếng bột lên rồi mình cán tiếp. Mình cán làm sao cho bột nó càng mỏng càng ngon, thì cái độ dày từ 0,7 tới 1 mm. Tại vì á, mình cán dày quá lúc cái sợi mì mình luộc lên nó sẽ nở ra nữa, nó to quá nó lại không có ngon. Diễm dùng tinh bột bắp nha, mình nên dùng tinh bột bắp á, nó sẽ tốt hơn là mình dùng bột mì. Tại tinh bột bắp nó ít có thấm nước hơn, làm cái sợi mì nó không có bị khô. Mình thoa tinh bột bắp đều hết hai mặt bột luôn ha. Và mình sẽ xếp bột lại để mình cắt. Đó, thì mình xếp như vậy, lúc mà mình cắt xong á, mình gỡ cái sợi mì ra nó dễ hơn. Mình dùng dao bén á, bản to mình cắt thì nó dễ. Và mình cắt cái độ dày của mì cũng là khoảng 1 mm thôi. Mình không có nên cắt to quá. Tại Diễm cũng có thử đó, cắt to thì cái sợi mì nó cứng, nó chắc quá, nó không có ngon. Mình cắt cái sợi nhỏ thì lúc mình luộc lên ăn rất là vừa. Khi cắt xong á, mình cứ nắm lên mình kéo thì nó sẽ ra được nguyên sợi như vậy. Mình vũ ra cho nó tơi ra ha. Nếu mà mình muốn làm mì Ý á, thì mình không cần phải cho nước tro tàu hoặc là muối nở nướng. Mình có thể là để mì nguyên sợi như vậy, hoặc là mình cho tinh bột bắp lên trên á, rồi mình tơi mì ra. Tại vì cái lúc mà mình luộc mình cũng sẽ tơi nó ra thôi, tùy mình thích ha. Và bây giờ mình có thể mang mình đi mình ăn liền, hoặc là mình cất vô trong tủ lạnh được từ 3 tới 5 ngày. Và Diễm thấy á, mì á, mình cất vô trong tủ lạnh nó lại càng ngon hơn. Đây là mì á, Diễm cất được 2 ngày. Và cái mì này á, là Diễm dùng bằng muối nở nướng nè. Mình nhìn sợi mì ha, cái màu rất là đẹp. Diễm thấy là nó không có bị đen như là cái cách mà mình dùng cái máy làm mì Philips để mình làm. Và cái sợi mì cũng dai ngon lắm luôn. Còn đây là mì cũng sau 2 ngày mà Diễm dùng bằng cái nước tro tàu nè. Thì cái sợi mì này á, Diễm cắt to hơn. Cắt to thì lúc mà mình ăn cái sợi mì nó to quá lại không ngon. Và mình thấy cũng không khác gì so với mình dùng muối nở nướng ha. Đó, để gần hai cái để mình thấy cái màu mà dùng muối nở nướng Diễm thấy nó lại sáng hơn, nhìn nó hấp dẫn hơn nữa. Mì này khi ăn á, thì mình sẽ để nước thật sôi rồi mình cho vào mình trụng, thì thời gian rất là nhanh ha, khoảng cỡ từ 60 cho tới 90 giây à. Mình không có nên trụng cho nó mềm quá, tại vì mình còn cho vô trong nước lèo á. Nếu mà mềm quá thì cái sợi mì của mình nó mất đi cái độ giòn, nó không có ngon. Mì này á, mình có thể dùng để ăn như là mì ramen hoặc là mì tàu đều ngon. Thì khi ăn mì tàu á, mình cho tí xíu dầu mè lên, thơm lắm luôn. Mì này á, nếu mà mình có cái máy mà làm mì Ý mà bằng tay á, giúp cho mình cán cái miếng bột ra mỏng thì mình làm rất là tuyệt vời luôn. Mình có thể làm sẵn á, rồi mình để vô trong tủ lạnh, ăn sáng á, mình lấy ra mình trụng rất là nhanh. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món mì này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.